lần vượt sông trong đêm mưa, chân tay rách nát, vết thương rịn nước, họ vẫn sống. Đó là lần đầu tiên vận may đứng về phía họ, và có lẽ là lần cuối cùng. Những ngày sau đó, họ trôi như bè mục, tháng này trôi qua tháng khác. Họ sống rải rác như rong, làm thuê theo mùa, đổi công lấy cơm nguội, bóc vác, dặm lúa, bóc phân. Có lần Thụ đổi con dao cuộn lấy nửa chiếc mền cho Mị. Có lần Mị bị cắt bàn chân vì mảnh gạch gãy, máu mưng mủ nhưng không có muối để rửa. Người đời gọi họ là Bất Kỳ chạy đói. Cái tên như một bản án, nửa thương, nửa đau. Năm 1942, sau hành trình băng qua Vĩnh Long, Cần Thơ, Sóc Trăng, họ chạm tới Thới Bình. Đất sình, trời mặn, muỗi kêu như nhạc, không ai tới đó, cũng chẳng còn ai đuổi họ nữa. Thụ hỏi: Ở đây được không? Mị nói: Ở đây không có gì cả. Anh mỉm cười: Như vậy mới an toàn. Niềm vui lớn với họ là ba cặp anh em còn lại vẫn luôn ở bên họ cho tới ngày nay. Họ thật sự trở thành những người thân trong hoạn nạn, đùm bọc và yêu thương nhau trên miền đất mới. Từ hai bàn tay trắng, họ dựng chòi, trồng trọt, bắt tôm cá sinh sống và dần trở thành một phần của miền đất này. Thụ bắt đầu tham gia tổ chức cách mạng. Mị thì trồng rau và thơm. Mị còn có tay nghề đan thúng, rổ, giá, giỏ, mẹt, gọt sòng tát nước đìa. Một đêm, Mị ôm bụng đã tròn, hỏi: Anh nghĩ đứa nhỏ này có khóc không? Thụ gật: Nếu mình không có gì cho nó hết thì sao? Anh nắm chặt tay cô: Mình còn thở cho đến hôm nay, vậy là còn nhiều lắm rồi. Năm 1943, trong mái chòi dột nước, bên cạnh tiếng gió hú và tiếng ếch lội sình, một đứa trẻ đã cất tiếng khóc. Đó là lần đầu tiên họ nghe tiếng cười của mình bật ra sau nhiều năm. Ban đầu tiếng cười nó rung lên trong ngực, sau đó mới thành tiếng. Họ đặt tên con là Đoàn Văn Khang. Cái tên trùng với tên đứa cháu của Thụ ở quê Thái Bình. Có trời mới biết vì sao anh lại chọn cái tên này. Chẳng phải đó là thứ duy nhất còn lại từ quê hương mà anh không thể nhớ rõ nữa. Phải chăng anh hy vọng cái tên trùng nhau sẽ giúp con anh khi lớn lên tìm lại người thân ở quê hương, nơi xa xôi nhất, cũng gần với trái tim của anh nhất. Thụ được cấp trên giao phó bảo vệ một kho quân lương của huyện. Nhiệm vụ hậu cần mà anh rất tự hào. Bảo vệ một kho lương giữa rừng, nơi mà bao tử của hàng trăm người lính được gói trong từng bao lương khô, và cái chết có thể bắt đầu từ một tàn lửa mỏng như sợi tóc. Thụ hiểu, không cần ai giải thích. Anh từng gần chết đói, nỗi ám ảnh ấy không rời anh suốt cuộc đời. Vì vậy, mỗi con số anh ghi trong sổ lương thực là một sự chú tâm.
Mỗi bao gạo anh cõng qua rừng là một lần tim anh gõ nhịp của sự sống, của niềm tin yêu cuộc đời. Mỗi đêm trực bên kho, tiếng lá khô rơi làm anh choàng tỉnh. Nỗi sợ lớn nhất không phải là súng giặc, mà là một tàn lửa nhỏ làm cháy cả kho. Ba người anh em Hạt, Hạ và Cấn là những chiếc bóng chạy trong đêm, mang thư, mang tin, mang chỉ thị qua từng ốc nhỏ như từng mạch máu đang nối vào một thân thể kháng chiến. Họ làm giao liên. Tháng 2 âm lịch năm 1949, Thụ và Mỹ có thêm một cô con gái. Họ đặt tên con là Đoàn Ngọc Thâu. Có hai con Khang và Thâu, Thụ lại càng dám mơ ước cho tương lai của các con. Thụ càng cống hiến. Nhưng chiến tranh không chờ ai lớn lên. 20 tháng sau, ngày con gái chào đời, giặc Pháp thả bom vào kho quân lương. Không ai nghe tiếng hét của Thụ, nhưng vài người sống sót đã kể lại nhìn thấy anh chạy vào kho, gỡ từng bao gạo, kéo từng thùng muối ra khỏi biển lửa. Thụ chết cùng với ba anh em bảo vệ kho lương của mình. Không phải vì đói, không vì bệnh, anh đã chọn ở lại giữa lằn ranh của sự sống và sự mất mát, không để giữ lại tên tuổi mà để giữ lại những bữa cơm. Câu nói cuối cùng của người đồng đội sống sót kể lại cho Mỹ: Thụ đã giữ được bữa ăn cho đồng đội trước khi cả thân xác mình hóa tro. Tên Đoàn Văn Thụ được công nhận liệt sĩ ngay sau đó. Không ảnh, không giấy chứng nhận rõ ràng, nhưng Mỹ nhận được quà liệt sĩ hàng năm đều đặn. Năm 1986, một đợt rà soát hồ sơ liệt sĩ được tiến hành. Những tờ giấy cũ, úa màu thời gian được thay bằng văn bản mới, có con dấu đỏ, có chữ ký xác nhận, có mã số quản lý. Nhưng với người con trai Khang và con gái Thâu của Thụ, cái tên trên tờ giấy ấy không cần làm mới. Nó đã khắc sâu vào ký ức của họ năm Khang 19 tuổi và Thâu 13 tuổi. Đoàn Văn Thụ không phải một cái tên vang dội trong sách sử, không có tượng đồng hay ảnh thờ trong hội trường, nhưng với họ, suốt bao nhiêu năm, đó là ngọn lửa. Không phải ngọn lửa thiêu rụi, mà là thứ ánh sáng soi đường, để lần mò về lại cội nguồn, nơi dòng nước đã từng bắt đầu. Cuộc truy tìm về cội không hề dễ dàng, nhất là khi đất nước còn sống giữa chiến tranh. Nhưng có những bí mật không bao giờ có thể chôn vùi, ví như bí mật mà ông Phạm Văn Tức đã tiết lộ trong buổi chiều mưa nặng hạt trước khi nhắm mắt, rằng người thật sự sinh ra Khang và Thâu chính là liệt sĩ Đoàn Văn Thụ. Sự thật ấy như một vệt sáng rạch ngang màn đêm ký ức. Từ lúc đó, tất cả những gì cậu Khang và má Thâu lặng lẽ giấu trong ánh mắt là sự biết ơn, sự hy sinh và nỗi niềm tìm về quê hương mãi mãi cứ canh cánh trong lòng. Rất nhiều năm sau, người con trai cả của má Thâu, Hia Ba, quyết định lần mò trở về miền Bắc để tìm kiếm những người mang dòng máu họ Đoàn của ông Đoàn Văn Thụ và họ Nguyễn của bà Nguyễn Thị Mỹ, để tìm câu trả lời về nguồn cội cho gia đình mình. Cuộc tìm kiếm ấy bắt đầu và không gì có thể ngăn cản bước chân của anh, ngay cả khi trước mắt chỉ là bóng tối. Chuyến đi ấy sẽ không dễ dàng, nhưng Hia Ba biết máu của cha anh vẫn đang thì thầm trên từng tấc đất, từ Thái Bình xa xôi đến Thứ Bình, nơi má anh đã sinh ra. Khi chiếc xe lăn bánh, Hia Ba cầm tấm vé Hà Nội, Thái Bình. Trái tim anh đập loạn. Giữa ánh đèn mờ đục và tiếng còi xe rời bến, anh nắm chặt chiếc vé, tự nhủ: đây chỉ là bắt đầu, và anh sẽ không dừng lại cho đến khi nào tìm được quê hương, trả lại cho cậu và má.
Aren't you tired trying to feel that